Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay. Sau đây là những tin tức quốc tế đáng chú ý có trong chương trình. Tiếp tục diễn biến tình hình xung đột ở Đông Âu. Vài ngày qua, bầu trời Ukraine yên tĩnh lạ thường sau các đợt không kích khốc liệt. Đây liệu có phải là sự bình yên trước giông bão, báo hiệu cuộc xung đột sẽ leo thang lên một nấc thang mới? Trong khi đó, phía Ukraine cho biết Nga dùng tên lửa giả để làm tiêu hao sức lực phòng không của nước này. Ở diễn biến khác, sau khi kêu gọi NATO cho phép Ukraine dùng tên lửa phương Tây tấn công vào sâu bên trong lãnh thổ Nga, Latvia vừa cho biết lực lượng Mỹ đóng quân tại nước này đang trong tâm thế sẵn sàng chiến đấu với lực lượng Nga ở khu vực biên giới giữa Litva và Kaliningrad, một vùng lãnh thổ hải ngoại của Nga. Không chỉ châu Âu, châu Phi, lục địa nghèo nhất thế giới cũng phải hứng chịu các tác động tiêu cực từ xung đột Nga-Ukraine. Theo Tổng thống Nigeria, các vũ khí có nguồn gốc từ chiến sự ở Đông Âu đang làm gia tăng các nguy cơ khủng bố ở vùng Sahel của châu Phi. Trước những nghi vấn Nga có liên quan đến các vụ bom thư ở Tây Ban Nha, mới đây cảnh sát nước này cho biết họ đã loại bỏ khả năng này. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác, lãnh đạo Nga, Đức điện đàm về thỏa thuận ngũ cốc trên Biển Đen. Không quân Mỹ ra mắt máy bay ném bom tàng hình thế hệ mới. Tổng thống Mỹ Joe Biden ký ban hành luật ngăn chặn cuộc đình công đường sắt, một nguy cơ gây sức tàn phá lớn đối với nền kinh tế đất nước. Thành phố New York, đô thị lớn nhất nước Mỹ tuyển dụng trùm diệt chuột, một kẻ thù truyền kiếp. Huyền thoại bóng đá Pele thông báo tình trạng sức khỏe ổn định. Lễ hội hóa thú lớn nhất thế giới ở Chicago. Phần cuối chương trình hãy cùng tìm hiểu hành trình của những nghệ sĩ Sudan trong nỗ lực duy trì các hoạt động văn hóa của đất nước trước tác động của khủng hoảng kinh tế. Đừng rời mắt khỏi chương trình, nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày 3 tháng 12. Phần đầu chương trình như thường lệ sẽ là những cập nhật đáng chú ý về diễn biến xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, sau gần 2 tháng hứng chịu cơn mưa tên lửa của Nga nhằm vào các cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine, bầu trời thủ đô Kiev và các tỉnh thành ở Ukraine bất ngờ trở nên yên tĩnh trong khoảng vài ngày vừa qua, khi gần như không ghi nhận bất kỳ đợt không kích nào từ phía Moscow. Tuy nhiên, dù là vậy, Ukraine vẫn đang vật lộn để nhanh chóng khôi phục hệ thống năng lượng bị hư hại nặng nề để đảm bảo cho người dân có đủ điện, nhiệt và nước trong mùa đông. Theo người phát ngôn lực lượng không quân Ukraine, ông Yuri Inat, việc Nga ngưng các đợt không kích tên lửa có thể là do họ đã hết máy bay không người lái nhập khẩu từ Iran. Tuy các cuộc tấn công vào cơ sở năng lượng đã giảm mạnh, nhưng công ty năng lượng quốc doanh Ukrenergo vẫn phải nỗ lực để sửa chữa hệ thống đã bị hư hại. Người đứng đầu cơ quan quản lý quân sự ở Kiev, ông Oleksiy Kuleba cho biết tình trạng mất điện vẫn diễn ra ở thủ đô. Hệ thống điện bị quá tải đã dẫn đến việc các hoạt động khẩn cấp phải ngừng lại. Thị trưởng thành phố Kiev, ông Vitaly Klitschko thông báo thành phố đang chuẩn bị đối phó với những đợt tấn công mới và áp dụng các biện pháp dự phòng. Các ga tàu điện ngầm và nơi trú ẩn sẽ được cung cấp kết nối Internet, điện, nước uống và các thiết bị vệ sinh cho người dân. Phòng không Ukraine đang chịu nhiều áp lực trước các đợt tập kích quy mô lớn của Nga trong thời gian ngắn vừa qua, và để tiếp tục làm tiêu hao sức lực của phòng không Ukraine, Nga đang sử dụng các tên lửa mang đầu đạn hạt nhân giả. Thông tin được CNN dẫn lời của Đại tá Mykola Daniliuk, đại diện Cục Khoa học Quân sự Quốc gia Ukraine cho biết. Trong cuộc họp giao ban hôm 2 tháng 12, Đại tá Mykola Daniliuk đã công bố các mảnh vỡ tên lửa được cho là của tên lửa hành trình KG-55 của Nga. Vị quan chức nói, việc Nga sử dụng những tên lửa này là nhằm đánh lạc hướng hệ thống phòng không Ukraine và khiến hệ thống suy kiệt. Mặc dù không có đầu nổ, nhưng một tên lửa như vậy cũng gây ra mối đe dọa lớn đối với các cơ sở hạ tầng và khu dân cư nhờ động năng và lượng nhiên liệu chưa tiêu thụ. Đại tá Daniliuk nhấn mạnh. Cuối tháng trước, Bộ Quốc phòng Anh trong một bản cập nhật tình báo đã chỉ ra rằng Nga nhiều khả năng đã loại bỏ các đầu đạn hạt nhân khỏi các tên lửa hành trình cũ trước khi khai hỏa tấn công Ukraine. Theo giới chức Anh, bất kể ý định là gì, điều này cũng đã thể hiện Nga đang cạn kiệt kho tên lửa tầm xa. Hiện chính quyền Moscow chưa phản hồi về thông tin trên. KH-55 là tên lửa hành trình được thiết kế và phát triển bởi công ty hàng không MKB Raduga. Từ những năm 1970 đến năm 1983, loại khí tài này được biên chế cho quân đội Nga. KH-55 có thể trang bị đầu đạn thường và đầu đạn hạt nhân và được phóng bằng máy bay chiến đấu tầm xa.
Hôm 2 tháng 12, Tổng thống Nga Vladimir Putin và Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã thực hiện cuộc điện đàm thảo luận về việc thực hiện thỏa thuận ngũ cốc trên Biển Đen, đặc biệt là vấn đề xuất khẩu nông sản của Nga. Thông tin được hãng thông tấn TASS đăng tải. TASS dẫn thông báo của Điện Kremlin cho biết, trong cuộc đối thoại với Thủ tướng Scholz của Đức, Tổng thống Putin đã đề cập đến các điều khoản trong thỏa thuận ngũ cốc đạt được hồi tháng 7 tại Istanbul, bao gồm nối lại hoạt động xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine trên Biển Đen và dỡ bỏ hạn chế xuất khẩu thực phẩm và phân bón của Nga. Nhà lãnh đạo Nga nhấn mạnh tầm quan trọng của việc loại bỏ tất cả rào cản đối với hàng nông sản của Nga để thực hiện thỏa thuận ngũ cốc một cách công bằng và toàn diện. Ngoài ra, nhà lãnh đạo Nga còn yêu cầu tiến hành một cuộc điều tra minh bạch về các sự cố trên các đường ống dẫn khí đốt Nord Stream, với sự tham gia của các cơ quan chức năng của nước này. Về phần mình, Thủ tướng Đức kêu gọi Tổng thống Nga nhanh chóng thúc đẩy các giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột ở Ukraine. Kể từ khi chiến sự nổ ra ở Đông Âu, Tổng thống Putin và Thủ tướng Scholz thường xuyên thực hiện các cuộc điện đàm. Hồi tháng 9, hai nhà lãnh đạo từng đàm thoại 90 phút qua điện thoại. Trong đó, Thủ tướng Scholz thúc đẩy Tổng thống Putin đưa ra một thỏa thuận ngừng bắn. Cũng liên quan đến hoạt động xuất khẩu ngũ cốc qua Biển Đen, cùng ngày Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết dự kiến khoảng 60 tàu chở ngũ cốc sẽ xuất cảng nước này trước mùa xuân năm sau, trong khuôn khổ chương trình ngũ cốc từ Ukraine. Phát biểu trong video được phát hàng đêm hôm 2 tháng 12, Tổng thống Zelensky nói con tàu chở lô lúa mì đầu tiên đã đến Ethiopia, theo sau là con tàu dành cho Somalia. Chương trình ngũ cốc từ Ukraine được chính quyền Kiev và các quốc gia đồng minh đưa ra vào cuối tuần trước, trị giá 150 triệu đô la Mỹ, cho phép các quốc gia dễ bị tổn thương nhất bởi nạn đói và hạn hán được hưởng ngũ cốc từ Ukraine. Hồi tháng 7, sau khi Kiev và Moscow đã được thỏa thuận ngũ cốc với sự trung gian của Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ, hoạt động xuất khẩu ngũ cốc qua 3 cảng của Ukraine trên Biển Đen đã được nối lại sau gần 6 tháng bị gián đoạn do xung đột. Theo Tổng thống Zelensky, thỏa thuận với Nga cho phép Ukraine xuất khẩu gần 13 triệu tấn nông sản. Bên cạnh châu Âu, châu Phi cũng là khu vực chịu nhiều ảnh hưởng nặng nề do xung đột Nga-Ukraine gây ra. Cuộc chiến giữa hai quốc gia Đông Âu đã làm đình trệ hoạt động xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine đến châu Phi trong một khoảng thời gian, khiến nhiều quốc gia của châu lục này có nguy cơ đối mặt với nạn đói. Khủng hoảng lương thực hiện đã được ngăn chặn nhờ thỏa thuận ngũ cốc do Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian thực hiện. Tuy nhiên gần đây, một tình trạng bất ổn khác lại bùng lên ở châu Phi khi Tổng thống Nigeria Muhammadu Buhari lên tiếng cảnh báo rằng các vũ khí có nguồn gốc từ khu vực xung đột ở Đông Âu đang góp phần gây ra bạo lực và nguy cơ khủng bố ở vùng Sahel của châu Phi. Sahel là khu vực nằm ở phía nam sa mạc Sahara. Nơi này nhiều năm qua đã trở thành điểm nóng của châu Phi khi các phần tử cực đoan có liên hệ với tổ chức khủng bố Al-Qaeda thường xuyên gây ra những vụ tấn công tại các nước trong khu vực Sahel. Tại hội nghị của Ủy ban lưu vực Hồ Trắc diễn ra ở Nigeria, ông Buhari đã nói rằng thật đáng tiếc khi xung đột ở châu Âu đã trở thành nguồn cung cấp vũ khí cho những nhóm nổi dậy ở Sahel. Một số lượng lớn vũ khí và đạn dược đã được dùng để phục vụ cho cuộc chiến ở Libya. Tổng thống Nigeria đã đề nghị các quốc gia châu Phi tăng cường kiểm soát biên giới để hạn chế tình trạng vũ khí ở châu Âu bị vận chuyển trái phép vào châu Phi. Trước đó, truyền thông Mỹ cũng đã đưa tin về việc vũ khí mà phương Tây cung cấp cho Ukraine đã bị đưa ra thị trường chợ đen, và Washington cũng như các chính phủ châu Âu cần phải giám sát chặt chẽ việc vận chuyển thiết bị quân sự đến Ukraine. Cơ quan phòng chống tội phạm quốc gia của Vương quốc Anh cũng cảnh báo xung đột Đông Âu có thể trở thành nguồn cung cấp vũ khí cho các băng đảng và nhóm khủng bố. Trong khi đó, Thủ tướng Phần Lan, bà Sanna Marin vừa đưa ra một nhận định đáng chú ý rằng xung đột Nga-Ukraine đã phơi bày một sự thật, đó là châu Âu đang quá phụ thuộc vào Washington trong vấn đề an ninh. Thông tin được Reuters đăng tải. Phát biểu tại Viện Lowy ở thành phố Sydney, Australia, bà Marin ủng hộ tăng cường phòng thủ và sản xuất vũ khí ở châu Âu trong tình hình bất ổn an ninh như hiện nay. Bà Marin nói, tôi phải thành thật thú nhận rằng nền quốc phòng của châu Âu hiện không đủ mạnh. Chúng tôi sẽ gặp rắc rối nếu không có Mỹ. Nữ Thủ tướng cho biết bà đã hội đàm với nhiều chính trị gia của Mỹ và họ đều nhận định rằng các quốc gia châu Âu cần phải mạnh mẽ hơn. Washington đã cung cấp rất nhiều viện trợ vũ khí cho Ukraine trong suốt 9 tháng qua. Trong khi đó, phía châu Âu lại không có quá nhiều tiềm lực để hỗ trợ Kiev. Bà Marin khẳng định các quốc gia ở châu Âu đang củng cố lại khả năng quốc phòng cũng như ngành công nghiệp quốc phòng của khu vực. Thưa quý vị, xung đột ở Đông Âu đã kéo dài hơn 9 tháng và tình hình đang ngày càng căng thẳng hơn, khiến các nước láng giềng xung quanh Nga hoặc Ukraine đều gia tăng lo ngại rằng cuộc chiến sẽ lan khắp Đông Âu và các nước Baltic.
Trong bối cảnh đó, Liên minh quân sự NATO do Mỹ dẫn đầu đã tăng cường sự hiện diện của các đơn vị quân đội tại những quốc gia NATO trong khu vực. Mới đây, Tổng trưởng Quốc phòng Litva, Trung tướng Valdemaras Rupsi thông báo quân đội Mỹ đóng quân tại quốc gia này đã chuẩn bị tâm thế sẵn sàng chiến đấu với lực lượng Nga ở khu vực biên giới giữa Litva và Kaliningrad. Ông Rupsi nói với đài phát thanh LRT rằng lực lượng Hoa Kỳ ở Litva với mục đích răn đe với Moscow, nhưng giờ đây tình hình đã thay đổi. Các đơn vị của Mỹ đang được triển khai để có thể chiến đấu ngay lập tức. Ông Rupsi cho biết thêm, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ, tướng Mark Milley đã cam kết quân đội Mỹ sẽ hiện diện lâu dài trên lãnh thổ Litva. Kể từ năm 2019, các tiểu đoàn gồm 500 binh sĩ Mỹ cùng xe tăng Abrams và xe bọc thép Bradley đã đóng quân luân phiên tại thành phố Pavlodar, miền đông Litva. Ngoài ra, NATO cũng triển khai một binh đoàn đa quốc gia do Đức dẫn đầu tại nước này. Trong khi đó, phía Moscow đã nhiều lần tuyên bố việc quân đội NATO ngày càng đóng quân gần lãnh thổ Liên bang Nga là mối đe dọa an ninh quốc gia. Hôm 1 tháng 12, Bộ trưởng Ngoại giao Nga, ông Sergei Lavrov khẳng định những động thái của NATO đang khiến tình hình khu vực leo thang căng thẳng. Liên quan đến các vụ bom thư xảy ra liên tiếp ở Tây Ban Nha, theo đài truyền hình La Sexta của Tây Ban Nha, cảnh sát nước này đã loại trừ khả năng những sự việc vừa qua có liên quan đến các cơ quan tình báo Nga. Đài La Sexta dẫn nguồn tin thân cận cho biết, cảnh sát Tây Ban Nha cho rằng 6 phong bì chứa bom được gửi đến các văn phòng chính phủ, cơ quan ngoại giao có khả năng là do một cá nhân trong nước thực hiện. Các vụ bom thư ở Tây Ban Nha bắt đầu được truyền thông đặc biệt quan tâm sau khi một gói chứa thiết bị nổ kích hoạt khiến một nhân viên an ninh Đại sứ quán Ukraine tại Madrid bị thương. Sau vụ việc, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba đã chỉ đạo tất cả các đại sứ quán của nước này trên toàn cầu thắt chặt an ninh, trong khi Bộ trưởng Quốc phòng Alexei Reznikov quy trách nhiệm cho Moscow. Phía Nga đã phủ nhận có bất kỳ sự liên quan nào cũng như lên án mọi mối đe dọa hoặc hành vi cực đoan, đặc biệt nhằm vào các cơ quan ngoại giao. Ngoài Đại sứ quán Ukraine, 5 địa điểm khác cũng bị gửi bom thư, gồm dinh thự Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sanchez, Bộ Quốc phòng Tây Ban Nha, Đại sứ quán Mỹ tại Madrid, một trung tâm vệ tinh của EU và một cơ sở sản xuất vũ khí. Hiện Tây Ban Nha đã tăng cường các biện pháp thắt chặt an ninh tại những tòa nhà công cộng và ngoại giao, đồng thời gấp rút điều tra làm rõ vụ việc. Cùng chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác trên thế giới, CNN đưa tin lực lượng không quân Mỹ vừa ra mắt dòng máy bay ném bom tàng hình B-21 Raider mới nhất tại thành phố Palmdale, California. Chiếc máy bay này được tập đoàn Northrop Grumman sản xuất và đặt tên nhằm tôn vinh tinh thần dũng cảm của những người lính không quân Mỹ đã thực hiện cuộc đột kích Doolittle nổi tiếng trong Thế chiến thứ hai. Theo thông cáo báo chí của Northrop Grumman, máy bay ném bom B-21 thế hệ thứ 6 này sẽ giúp không quân Mỹ có đủ khả năng xuyên thủng những hàng phòng thủ kiên cố nhất và thực hiện các cuộc tấn công chính xác ở bất kỳ địa điểm nào trên thế giới. Tổng cộng có 6 chiếc đang trong giai đoạn lắp ráp cuối cùng ở California. Washington tung ra dòng máy bay ném bom tàng hình thế hệ mới giữa lúc leo thang căng thẳng trong mối quan hệ của Mỹ với Trung Quốc và Nga. Trước đó, Lầu Năm Góc thông báo nước Mỹ đã tăng gấp đôi số lượng đầu đạn hạt nhân trong thời gian dự kiến. Lực lượng không quân Mỹ cho hay máy bay ném bom tàng hình mới này có khả năng mang cả vũ khí hạt nhân và vũ khí thông thường. B-21 Raider sẽ là xương sống của lực lượng máy bay ném bom thuộc lực lượng không quân trong tương lai. Theo Northrop Grumman, máy bay B-21 Raider sẽ chính thức hoạt động vào khoảng đầu năm 2023. B-21 có độ bền vững chắc và khả năng bảo trì lâu dài. Thậm chí dòng máy bay này được thiết kế để có thể dễ dàng nâng cấp nhanh chóng trong trường hợp khẩn cấp. Điều này sẽ đảm bảo B-21 Raider có thể liên tục đối phó với mối đe dọa ngày càng tăng trong những thập kỷ tới. Reuters đưa tin hôm 2 tháng 12, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã ký ban hành luật ngăn chặn nguy cơ đình công trong ngành đường sắt sau khi dự luật này được Quốc hội thông qua. Theo Reuters, sau khi luật được Tổng thống Biden ký ban hành và có hiệu lực, bất kỳ cuộc đình công nào trong ngành đường sắt ở Mỹ đều bị coi là bất hợp pháp và những người tham gia đình công có thể bị sa thải. Trước đó một ngày, dự luật ngăn chặn cuộc đình công đường sắt đã được Thượng viện thông qua với tỷ lệ 80 phiếu ủng hộ, 15 phiếu chống. Tuy nhiên, do không có đủ số phiếu cần thiết là 60, Thượng viện Mỹ đã không thông qua việc trả lương cho nhân viên đường sắt nghỉ ốm trong thời gian ngắn. Đây là biện pháp bổ sung được Hạ viện thông qua trước đó để nhận được sự ủng hộ của các nghiệp đoàn đường sắt.
Có thể thấy, lưỡng viện Mỹ đã đẩy nhanh quá trình bỏ phiếu thông qua dự luật ngăn chặn nguy cơ đình công trong đường sắt, trong bối cảnh có nhiều lo ngại cho rằng cuộc đình công đường sắt sẽ tàn phá nền kinh tế đất nước, bởi đây là tuyến vận chuyển quan trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến nhiều ngành công nghiệp. Theo Tổng thống Biden, khoảng 765.000 người sẽ thất nghiệp chỉ trong 2 tuần đầu tiên nếu đường sắt ngừng hoạt động. Thậm chí sự gián đoạn hoạt động đường sắt ở Mỹ còn tác động đến nền kinh tế toàn cầu, gây thiệt hại trên 2 tỷ đô la Mỹ mỗi ngày. Thưa quý vị, thời gian qua, cái tên Kanye West không còn được truyền thông và công chúng nhắc đến như một nam rapper tài năng hay một nhà kinh doanh với khối tài sản hàng triệu đô. Thay vào đó là một cá nhân bài Do Thái và công khai tôn sùng Hitler. Mới đây, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đưa ra bình luận riêng về chủ đề này. Chia sẻ trên Twitter hôm 2 tháng 12, Tổng thống Biden viết, đợt diệt chủng Holocaust đã xảy ra và Hitler là một nhân vật tàn ác. Giới lãnh đạo chính trị hiện nay phải nói không với chủ nghĩa bài Do Thái ở bất kỳ đâu nó xuất hiện. Nếu im lặng, có nghĩa là đang đồng lõa với hành vi tàn ác đó. Nhà lãnh đạo đăng tải bài đăng sau một ngày Kanye West một lần nữa bị khóa tài khoản trên Twitter. Giám đốc điều hành Twitter Elon Musk giải thích cho động thái này là vì nam rapper vi phạm các quy tắc chống bạo lực của nền tảng. Với thái độ bài Do Thái, Kanye West cũng bị nhiều thương hiệu lớn ngừng hợp tác. Hồi tuần trước, nam rapper 45 tuổi đã gây làn sóng tranh cãi mới khi tuyên bố tham gia đường đua vào Nhà Trắng năm 2024. Đáng chú ý, anh còn có chuyến đi đến dinh thự Mar-a-Lago và ăn bữa tối với cựu Tổng thống Donald Trump cùng một số người bạn, trong đó có nhân vật được mô tả là người da trắng theo chủ nghĩa tối thượng Nick Fuentes. Bữa tối này sau đó đã khiến ông Trump vấp phải sự chỉ trích gay gắt từ chính quyền ông Biden và đảng viên Đảng Cộng hòa. Reuters đưa tin, chính quyền thành phố New York của Mỹ mới đây đã đăng tải thông tin tuyển dụng vị trí giám đốc giảm thiểu loài gặm nhấm để đối phó với chuột, loài động vật được mô tả là kẻ thù của thành phố. Mức lương dành cho vị trí này dao động là từ 120.000 đến 170.000 đô la Mỹ một năm. Bản tin tuyển dụng của chính quyền thị trường New York Eric Adams nêu rõ các yêu cầu dành cho ứng viên ứng tuyển giám đốc giảm thiểu loài gặm nhấm, bao gồm tốt nghiệp đại học, thành thạo công cụ tính toán và có kinh nghiệm trong quản lý đô thị, dự án hoặc hành chính công. Trên hết, ứng viên phải thể hiện được thái độ quyết liệt cùng bản năng khát máu đối với kẻ thù là đàn chuột không ngừng sinh sôi ở New York. Thành phố New York, đô thị lớn nhất của Mỹ, đã vật lộn với vấn nạn chuột trong nhiều năm qua. Bất chấp các đời thị trưởng đã chi hàng triệu đô la Mỹ để triển khai mọi biện pháp khác nhau, từ kiểm soát sinh sản đến thùng rác chống loài gặm nhấm. Thị trưởng Adams mô tả những con vật này là xảo quyệt, phàm ăn và có kỹ năng sinh tồn cao. Nhiều người cho rằng số chuột ở New York hiện còn cao hơn dân số thành phố là 8,8 triệu người. Nhưng một nhà thống kê địa phương đã bác bỏ thông tin này. Trong khi đó, hôm 2 tháng 12, Vương phi xứ Wales Catherine đã đến thăm Trung tâm Phát triển Trẻ Em Đại học Harvard, bang Massachusetts, Hoa Kỳ, trong khuôn khổ chuyến thăm xứ cờ hoa kéo dài 3 ngày. Tại đây, vợ của Thái tử William đã cùng trò chuyện với các nhà nghiên cứu về chủ đề giúp trẻ em phát huy được hết tiềm năng của bản thân trong giai đoạn đầu đời. Đây là lần đầu tiên sau 8 năm, vợ chồng Thái tử William có chuyến thăm Hoa Kỳ, cũng là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của họ kể từ khi nữ hoàng Elizabeth qua đời. Bên cạnh cuộc gặp Tổng thống Joe Biden, chuyến công du của các thành viên Hoàng gia Anh lần này không diễn ra quá trang trọng khi cả hai chủ yếu dành nhiều thời gian cho các dự án cộng đồng, giáo dục và môi trường. Bên cạnh chuyến thăm Đại học danh tiếng Harvard để bàn về những vấn đề phát triển và chăm sóc trẻ em, Vương phi Catherine cùng chồng sẽ đến Thư viện và Bảo tàng Tổng thống John Fitzgerald Kennedy. Công chúng cũng đón chờ cuộc hội ngộ của các thành viên Hoàng gia Anh trên đất Hoa Kỳ. Trước đó vài ngày, một bộ phim tài liệu theo dạng hồi ký của Hoàng tử Harry và cô vợ Meghan được công chiếu trên Netflix, thu hút nhiều sự chú ý. Thưa quý vị, bên cạnh hành trình của đội tuyển Brazil tại vòng chung kết World Cup, thì sức khỏe của huyền thoại bóng đá Pele cũng được người hâm mộ bóng đá thế giới đặc biệt quan tâm. Sau thông tin nhập viện hồi đầu tuần, vua bóng đá vừa thông báo tình trạng sức khỏe của ông đang ổn định. Huyền thoại bóng đá Pele mới đây đã đăng dòng trạng thái trên Instagram thông báo việc ông được đưa đến bệnh viện hôm thứ Ba là để kiểm tra sức khỏe định kỳ. Bản thân vẫn đang khỏe và gửi lời cảm ơn đến những lời cầu nguyện, động viên cùng tình cảm từ người hâm mộ. Cựu danh thủ người Brazil được đưa đến bệnh viện Albert Einstein ở Sao Paulo để theo dõi tiến trình điều trị bệnh ung thư. Hôm thứ Tư, các bác sĩ và con gái Pele cho biết sức khỏe của ông vẫn đang ổn định và không phải là trường hợp khẩn cấp. Rico Campos, một cổ động viên có mặt tại Qatar cổ vũ đội tuyển Brazil thi đấu với Cameroon ở lượt trận vòng bảng cuối, chia sẻ,
Anh đã rất lo lắng trước thông tin sức khỏe của vua bóng đá Pelé. Pelé đối với chúng tôi như một vị thánh và thật sự người hâm mộ rất lo lắng cho tình hình sức khỏe của ông. Thật may mắn vì mọi thứ vẫn tốt đẹp. Chúng tôi luôn cầu nguyện với Chúa giữ gìn ông bởi Pelé là niềm tự hào của bóng đá Brazil. Trên trang cá nhân, Pelé đăng bức ảnh khuôn mặt ông hướng về một tòa nhà ở Qatar cùng dòng thông điệp sớm bình phục, gửi lời động viên đến các cầu thủ Brazil trên hành trình chinh phục cúp vàng thứ 6 trong lịch sử. Một thông tin thể thao nổi bật khác, thưa quý vị, đây là thời điểm các tay vợt hướng đến sự chuẩn bị cho mùa giải mới 2023 bằng những chuyến du đấu. Rafael Nadal và Casper Ruud, hai tay vợt vừa trải qua một năm thi đấu thành công đã khép lại chuyến du đấu châu Mỹ bằng trận giao hữu hấp dẫn tại Mexico City. Chủ nhân 22 danh hiệu Grand Slam, Rafael Nadal và tay vợt vào chung kết ATP Final năm nay, Casper Ruud đều đồng ý rằng họ đã tận hưởng khoảng thời gian tuyệt vời khi chơi trên sân đấu huyền thoại Plaza de Toros, Mexico. Đây là lần thứ 3 trong năm 2022 Nadal so tài cùng với Ruud. Một lần nữa, chiến thắng thuộc về tay vợt kỳ cựu người Tây Ban Nha với điểm số 7-6 và 6-4, trong khi Ruud cũng hào hứng với trải nghiệm được so tài cùng với thần tượng Nadal. Đây thực sự là khoảng thời gian tuyệt vời. Bạn biết đấy, khi thi đấu tại Plaza de Toros, Mexico, cảm giác đặc biệt hơn nữa khi được chơi cùng những tay vợt vĩ đại. Trước đây tôi từng thấy Zverev có thi đấu cùng Roger Federer. Giờ đến lượt tôi ra sân với Nadal. Một mùa giải tuyệt vời và chúng tôi đang tận hưởng nó. Mexico cũng là điểm dừng chân cuối cùng trong chuyến du đấu khu vực Mỹ Latin của Nadal và Ruud. Trước đó, cả hai đã có những trận đấu tại Argentina và Brazil. Phần cuối chương trình sẽ là các sự kiện văn hóa xã hội đáng chú ý vừa diễn ra trên thế giới. Ở Chile, giới chức địa phương vừa nâng mức báo động và đưa ra các cảnh báo đến người dân trong bối cảnh núi lửa Villarrica đang liên tục hoạt động, gây ra hàng loạt cơn địa chấn suốt nhiều ngày qua. Thông tin được Reuters đăng tải. Cơ quan địa chất và khai khoáng quốc gia đã đưa ra cảnh báo màu vàng khi núi lửa Villarrica, miền nam Chile, đang tăng cường hoạt động trong những ngày qua. Cơ quan này đang theo dõi sát sao tình hình hoạt động và ghi nhận chưa có thay đổi đáng kể nào về các thông số như mức nhiệt và lượng khí thải. Những hoạt động này có liên quan đến sự di chuyển và xuất hiện của một hồ dung nham trên đỉnh núi lửa. Những vụ nổ nhỏ đã tạo nên các cơn địa chấn, khi đá gặp nhiệt độ cao tạo nên quá trình khử khí, đồng thời làm xuất hiện những đám cháy nhỏ có thể quan sát được hàng đêm. Trước đó, Cơ quan Địa chất và Khai khoáng Quốc gia ghi nhận những thay đổi trong phạm vi bán kính 500 m từ tâm miệng núi lửa. Dữ liệu quốc gia chỉ ra vụ phun trào đáng chú ý gần nhất của núi lửa Villarrica diễn ra vào năm 2015. Thưa quý vị, furry từ lâu được biết đến là trào lưu văn hóa dành cho những người yêu thích sưu tầm và hóa trang thành các con vật được nhân hóa về đặc điểm và tính cách trong các bộ truyện tranh và phim hoạt hình. Mới đây, tại thành phố Chicago, Mỹ, hàng nghìn người từ khắp nơi trên thế giới đã tham dự sự kiện Midwest Furret 2022 lớn nhất trong năm. Midwest Furret 2022, lễ hội hoa thú lớn nhất thế giới năm nay kéo dài trong 4 ngày, dành cho những người yêu thích trào lưu furry. Hóa trang thành những loài vật được nhân hóa trong các bộ phim hoạt hình và truyện tranh như Sonic the Hedgehog và Pokemon. Đây là một dịp quy tụ mọi người đến từ nhiều quốc gia có chung niềm đam mê với trào lưu furry, cùng chia sẻ với nhau những kiến thức và trải nghiệm về các nhân vật được yêu thích. Hồi còn bé, tôi có xu hướng tự cô lập bản thân, nhưng tôi tìm thấy mình ở cộng đồng những người yêu thích trào lưu hóa thú. Ở những sự kiện như thế này, tôi quen biết thêm được những người bạn mới và gắn kết nhiều hơn với các hoạt động xã hội. Tại trung tâm thương mại Rosemont, những người tham gia sự kiện hóa trang thành các nhân vật được yêu thích, chụp ảnh lưu niệm cùng khách tham quan. Sự kiện kéo dài đến Chủ nhật tuần này. Phần cuối chương trình hãy đến với Sudan, một quốc gia Đông Phi, nơi chứng kiến cuộc khủng hoảng kinh tế kéo dài gây ảnh hưởng đến mọi mặt đời sống xã hội, trong đó có việc duy trì các hoạt động văn hóa nghệ thuật. Trong bối cảnh đó, thì nhiều nghệ sĩ nước này đang chật vật tìm kiếm nguồn tài trợ để tiếp tục hoạt động nghệ thuật. Đây là các thành viên của đoàn kịch nghệ Theatre Interactive Area ở Omdurman, Sudan. Nhiều ngày qua, họ luyện tập trong suy tư về chi phí cho chuyến đi tới Qatar, tiền ăn uống, lưu trú trong thời gian lưu diễn.
nhóm đã tổ chức một buổi biểu diễn bán vé nhằm gây quỹ, hy vọng thu được số tiền vừa đủ để trang trải chi phí cho chuyến lưu diễn sắp tới. Mọi người vẫn tập luyện với tinh thần rất cao, nỗ lực tối đa để có được buổi biểu diễn thành công. Chúng tôi đang cố gắng tiết kiệm tối đa ngân sách, không mua thêm trang phục hay đạo cụ, mà các diễn viên sẽ tận dụng tất cả những gì mình có, thậm chí mang theo cả đồ dùng cá nhân. Cho đến nay, nhóm mới chỉ mua được 7 trên 14 vé máy bay cho các thành viên trong đoàn. Tucci Interactive Area là một trong những đoàn kịch lớn ở Sudan, từng tổ chức 63 buổi biểu diễn trên khắp đất nước và tham dự 8 sự kiện quốc tế ở Ai Cập, Maroc, Algeria và Hà Lan. Đoàn cũng từng nhận được nhiều giải thưởng sân khấu dành cho kịch bản và diễn xuất xuất sắc nhất. Kể từ khi quân đội tiếp quản chính quyền hồi tháng 10 năm 2021, nền kinh tế Sudan rơi vào khủng hoảng suốt thời gian qua, làm ảnh hưởng sâu sắc đến các hoạt động chính trị, xã hội và văn hóa. Câu chuyện về những nỗ lực duy trì các hoạt động văn hóa nghệ thuật của người dân Sudan trước những tác động của khủng hoảng kinh tế vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.